diện tích gần 700 m². Vâng, chỉ hơn 2 tỷ đồng. Chỉ hơn 2 tỷ đồng cho toàn bộ nội thất của căn nhà này. Ví dụ ở đây, những cái phần tấm ốp tường ở phía sau, tấm vách, bức vách ốp tường ở đây, thì đây không phải là đá mà đây là gỗ. Nếu mà chúng ta ốp bằng đá thật thì cái chi phí nó sẽ phải tầm gấp 10 lần so với dạng gỗ giả đá như thế này. Và cái hiệu ứng thị giác gần như là không có khác nhau nhiều. 8 chai này là nằm trong một cái bộ sưu tập. Đây tôi thấy là Special Release 2021. Wow! Cái bộ sưu tập này thì đều gắn liền với hình ảnh của những cái con linh vật mà cai quản và bảo vệ những cái vùng đất ở quanh các cái nhà máy trưng cất của xứ sở Scotland. Ở đây, ở chính giữa chúng ta có một cái viên ngọc. Và cái chai Lagavulin 26 này thì có hình một cái chú sư tử đang bảo vệ ở phía trên. Ở đây thì có một chai Montlac 13. Chúng ta thấy có một cái biểu tượng, có một con sói hú lên. Thực sự là tuyệt vời. Gọi là như nào nhỉ? Ước mơ. Nếu mà có nhiều tiền tôi cũng sẽ phải sở hữu một bộ sưu tập giống như thế này. Đây các bạn hãy thử nhìn đi. Đây cái vân này. Nhìn rất là giống xi măng đúng không? Những cái xi măng chát thô. Đấy, nhưng mà ở phía bên trong này. Đây. Thì các bạn thấy tất cả các cái bức vách ở đây thì cũng là gỗ công nghiệp. Dưới sàn cũng là gỗ công nghiệp. Cửa tủ cũng là gỗ công nghiệp. Mặt bàn cũng là gỗ công nghiệp. Thì những cái tủ như thế này chúng ta sẽ để được rất nhiều những cái đồ. Đấy, nhà giàu vẫn phải ăn hảo là chuyện bình thường. Xin chào quý vị và các bạn đã quay trở lại với Nhà To. Ngày hôm nay Hoàng Đức đang trên đường để di chuyển tới trung tâm của thành phố Bắc Ninh. Và hôm nay thì Hoàng Đức sẽ muốn giới thiệu tới cho quý vị và các bạn một căn penthouse cũng rất là đặc biệt. Trước đây thì tôi cũng đã giới thiệu những căn biệt thự ở 100% bằng gỗ, đấy, gỗ gõ đỏ này, rồi có những cái nhà bằng gỗ hương, rồi cam xe, vân vân. Đấy, tuy nhiên hôm nay sẽ là một loại gỗ khác mà ở trên một căn penthouse. Các bạn hãy nhớ đừng quên like, subscribe và chia sẻ clip của Nhà To nhé. Xin mời các bạn cùng với Hoàng Đức chúng ta sẽ cùng khám phá căn penthouse thú vị và đặc biệt của ngày hôm nay. Các bạn thấy như thế nào ạ? Ngay giữa thành phố Bắc Ninh, ở trên tầng thượng cao nhất, chúng ta có một căn penthouse với cái khoảng không gian phía bên ngoài rất là rộng rãi và nhiều cây xanh giống như thế này. Các bạn hãy thử hình dung vào những buổi chiều chúng ta ngồi đây làm tiệc nướng BBQ, ngắm nhìn cái khung cảnh ở phía ngoài này. Ôi chào, tuyệt vời làm sao. Giá như mà cái không gian này lại là ở Hà Nội hay thành phố Hồ Chí Minh với những cái tầm view ở xa xa kia là những tòa nhà cao tầng nữa thì chắc chắn sẽ còn đắt giá hơn nữa. Đấy, cái căn penthouse ngày hôm nay mà Hoàng Đức dẫn quý vị và các bạn khám phá có cái mặt sàn chúng ta đang đứng ở đây lên tới gần 700 m². 700 m². Vâng, với cái diện tích như thế này mà ở Hà Nội hay là thành phố Hồ Chí Minh thì chắc chắn sẽ lại rơi vào một cái con số không nhỏ. Tuy nhiên thì vấn đề mà tôi muốn đề cập đến ở đây ngày hôm nay không phải là về vật chất hay là về giá trị ở mặt con số, mà ở đây cũng lại là một căn penthouse, là một ngôi nhà 100% bằng gỗ. Nhưng hãy cùng với Hoàng Đức chúng ta sẽ khám phá xem như nào. Xin mời các bạn. Đây, giới thiệu với các bạn, đây là sảnh chờ chính của căn penthouse này. Các bạn thấy sao ạ? Chúng ta có một cái giếng trời rất là thoáng đãng ở đây với một cây piano rất là lớn ở không gian giữa. Và ở hai bên chúng ta có những cái khoảng ghế để ngồi nghỉ. Và các bạn cũng có thể nhìn thấy như là ở phía sau lưng của Hoàng Đức đây thì chúng ta lại tiếp tục có một cái khoảng không gian cây xanh rất là gần gũi với thiên nhiên. Và chắc chắn rồi, khi mà bước vào một không gian như thế này thì chúng ta
định hình ra ngay. Căn penthouse này hoàn toàn theo lối kiến trúc hiện đại và thiết kế rất là hiện đại. Và không để quý vị khán giả chờ lâu nữa, chúng ta sẽ cùng đi khám phá nhé. Các bạn nhìn thấy ở dưới mặt sàn ở đây thì toàn bộ đều được lát bằng gỗ xương cá. Ở đây thì chúng ta có những cái cột trụ bằng bê tông nhưng là được sơn giả đá. Xin mời quý vị, chúng ta sẽ cùng vào phía bên trong phòng khách. Thì ở đây khoảng không gian này có tổng diện tích vào khoảng tầm 140 m². Vâng, các bạn nhìn thấy là nó rất là rộng rãi đúng không ạ? Chúng ta có rất nhiều những cái khoảng ánh sáng, cửa sổ thông ra phía ngoài. Ở ngoài đây chúng ta sẽ có một cái khoảng ban công rất là rộng rãi, cũng có thể sử dụng để ngồi uống trà chiều hay là làm bất cứ những cái hoạt động gì. Đấy, thường thì trong những cái lối thiết kế kiến trúc hiện đại, chúng ta sẽ tối đa hóa những cái khoảng không gian nhìn nó rộng rãi hơn. Rồi bây giờ tôi sẽ giải thích kỹ hơn cho quý vị và các bạn lý do vì sao tôi lại chia sẻ rằng là toàn bộ ở đây lại là bằng gỗ. Đây, các bạn hãy nhìn xem. Ví dụ ở đây, những cái phần tấm ốp tường ở phía sau, tấm vách, bức vách ốp tường ở đây, thì đây không phải là đá mà đây là gỗ. Vâng, xin thưa với quý vị, đây là gỗ và hoàn toàn là gỗ công nghiệp. Đấy, thông thường bây giờ thì chúng ta có cái tên gọi của nó là laminate. Đôi khi các bạn nhìn ở trong video thì chúng ta sẽ tưởng là đây là các cái bức vách bằng đá, tuy nhiên đây cũng lại là bằng gỗ. Cứ nhắc đến gỗ công nghiệp thì có thể là chúng ta sẽ nghĩ đến là nó là một cái loại gỗ mà không thực sự là sang trọng hay là không bền, rồi không có nhiều những cái màu sắc đa dạng, nhưng mà thời thế đã thay đổi. Thực ra thì bây giờ gần như những cái công trình mang phong cách hiện đại hay là kể cả những cái sản phẩm mang phong cách hiện đại, ví dụ như là ở trên du thuyền, ở trên máy bay, vân vân, đều chuyển sang làm bằng gỗ công nghiệp giống như thế này. Các bạn hãy nhìn xem. Đấy, cái bề mặt gỗ nhìn không khác gì là những cái phần gỗ tự nhiên của chúng ta đúng không ạ? Và ở đây, phần lát sàn ở dưới này cũng toàn bộ là những cái gỗ xương cá, có đường vân rất là đẹp và màu sắc rất là đồng đều. Đấy là một cái ưu điểm của gỗ công nghiệp. Đây, ở giữa này, ngay chính giữa cái khoảng ngăn, đây có thể gọi như là một cái bức vách ngăn giữa không gian phòng khách và không gian bếp. Ở đây gia chủ có một cái tủ để trưng bày bộ sưu tập rượu của mình. Wow, chắc là chúng ta sẽ phải tạm dừng một chút để review thêm về những chai rượu ở đây. Tại vì tôi đang được nhìn thấy một bộ sưu tập rất là đắt giá và quý hiếm ngay chính giữa cái căn phòng này đây. Ở đây để tôi xem nào. Wow, chúng ta có 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 chai. 8 chai này là nằm trong một cái bộ sưu tập. Đây tôi thấy là Special Release 2021. Wow, chúng ta có một chai Lagavulin 26. Ôi, cái gì đây? Một chai Malbec 13 cũng rất là đẹp. Và ở đây có chai Singleton 19. Đấy, có rất nhiều. Talisker 8 năm tuổi, Oban 12. Ở đây có một chai Royal 16, Lagavulin 12 và Kahu 14. Ngoài ra thì tôi còn thấy có rất nhiều những cái chai Malbec hay là Blue Label. Cái bộ sưu tập Special Release 2021 này thì đều gắn liền với hình ảnh của những cái con linh vật mà cai quản và bảo vệ những cái vùng đất ở quanh các cái nhà máy trưng cất của xứ sở Scotland. Thì đây là một cái có thể gọi là như là một cái bộ sưu tập huyền thoại, vì mỗi một chai rượu ở đây đều gắn liền với một câu chuyện thú vị của riêng nó. Có lẽ là ấn tượng nhất đối với Hoàng Đức ở trong bộ sưu tập này chắc là chai Lagavulin 26 này. Ở đây các bạn có thể nhìn thấy, ở đây ở chính giữa chúng ta có một cái viên ngọc. Và cái chai Lagavulin 26 này thì có hình một cái chú sư tử đang bảo vệ ở phía trên. Và cái chai Lagavulin này uống nó là whisky khói mà, nên là thực sự là uống vào nó rất là hợp với những người mà thích cái sự phóng khoáng hay mạnh mẽ. Đấy. Còn ngoài ra thì có thể Singleton này cũng là một cái lựa chọn thú vị đối với những người mà yêu thích những cái hương vị nó tươi mới, nó tươi mát hơn và mang nhiều cái mùi vị thơm của các loại quả khô.
Đấy, còn ở đây thì có một chai màu lách 13. Chúng ta thấy có một cái biểu tượng, có một con sói hú lên. Đây gọi là quái kiệt của vùng Dogtown. Đấy, mỗi một cái chai rượu whisky ở đây thì không chỉ chứa đựng những cái dấu ấn đặc trưng của hương vị từng cái chai rượu của từng vùng đất, mà còn lưu giữ những cái vượng khí dồi dào, thể hiện những cái sức sống mãnh liệt đến từ những cái sinh vật huyền thoại giống như thế này. Thì tôi nghĩ đây là một trong những cái giá trị mà khiến cho vị chủ nhân của căn penthouse này phải sở hữu một bộ sưu tập giống như thế này. Thực sự là tuyệt vời. Với một người mà mê rượu như tôi thì đây là một cái gọi là như nào nhỉ? Ước mơ. Nếu mà có nhiều tiền tôi cũng sẽ phải sở hữu một bộ sưu tập giống như thế này. Đây, chúng ta sẽ sang với không gian của phòng bếp. Đây, quý vị đang được nhìn thấy một cái khoảng không gian phòng bếp theo phong cách hiện đại. Cái tông màu chính là tông màu đen, tông màu tối. Khi mà chúng ta làm bếp với những cái tông màu tối như thế này thì thực sự là nó sẽ nhìn nó sẽ sạch sẽ hơn rất là nhiều. Và phối hợp với những cái thiết bị nội thất cũng mang những cái gam màu trung tính, màu tối, đen, xám giống như thế này, thì chúng ta sẽ giữ được cái tính sang trọng cho cái căn bếp của mình. Và đặc biệt là thi thoảng đây, tôi thấy cái này cũng khá là hay. Chúng ta có một cái bồn rửa, màu này có thể gọi là màu cá hồi. Màu cá hồi, nó hơi cam cam, nhẹ nhẹ, hồng hồng một tí, khá là đẹp. Và tôi nghĩ ở đây là một trong những cái mà nó tạo điểm nhấn. Vì màu đen, nếu mà cả cái bếp của chúng ta mà màu đen hết thì nhìn cũng rất là buồn chán, đúng không ạ? Tuy nhiên thì khi mà chúng ta phối với những cái màu sắc nó rực rỡ như thế này thì nhìn sẽ thú vị hơn. Đây, trên bề mặt này của chúng ta là đá. Đấy, đá thật. Còn ở đây giả đá. Và khi chúng ta sẽ phối kết hợp như thế này thì bản chất nhìn nó sẽ đồng điệu về những cái phần màu sắc và đồng điệu về chất liệu. Tuy nhiên thì nó sẽ giảm được rất nhiều cho chúng ta về giá thành, chắc chắn rồi. Chi tiết hơn, các bạn có thể nhìn thấy đây, chúng ta có một cái ngăn tủ. Ở đây là cái khoảng không gian tủ lạnh này, rồi bếp nướng này, vân vân. Và ở đây là những cái khoảng mà tủ để đồ khô. Đây, các bạn có thể nhìn thấy, đây là những cái tủ để đồ khô. Đây. Đấy, có rất nhiều ngăn tủ mà chưa có đủ đồ để ở đây, bởi vì là riêng về đựng ở đây, hai cái tủ đồ khô này là đã gần như là đủ hết tất cả những cái chỗ để cho chúng ta có thể đựng đồ rồi. Đấy, và gần như là cái tủ đồ khô này là một cái mà tôi thấy là không thể thiếu được để tránh cho chúng ta bị những cái sự lộn xộn ở trong cái gian bếp. Thì những cái tủ như thế này chúng ta sẽ để được rất nhiều những cái đồ. Đấy, nhà giàu vẫn phải ăn hảo hảo là chuyện bình thường. Đấy. Và các bạn hãy nhìn xem, đây, toàn bộ đây cũng là gỗ. Và cái bề mặt này ấy, thì nó sẽ có một cái ưu điểm là nó sẽ gần như là hạn chế được những cái vết xước. Ví dụ bình thường thì các cái tủ như thế này thì thường người ta sẽ hay sơn. Sơn những cái màu đen mờ như thế này. Và những cái tủ này hạn chế được vết xước này, hạn chế được những cái vết mà vân tay của chúng ta khi mà sử dụng nó bị bám vào, gần như lau một cái là nó sẽ bay đi hết luôn. Đấy, và cái ưu điểm của cái loại tủ này nó là như vậy.
Ở đây là không gian của phòng ngủ master. Chúng ta sẽ cùng vào khám phá nhé. Đây. Đây các bạn hãy thử nhìn đi. Đây cái vân này. Nhìn rất là giống xi măng đúng không ạ? Những cái xi măng chát thô. Đấy, nhưng mà ở phía bên trong này. Đây. Đây. Thì chắc là nhìn những cái hình ảnh này thì quý vị đã đoán ra cái cửa này cũng là bằng gỗ công nghiệp. Và đây chính là một trong những cái ưu điểm khi sử dụng cái loại gỗ công nghiệp này trong nhà ở của chúng ta. Chúng ta hoàn toàn có thể phối được cái phần bề mặt ngoài trùng với cái không gian thiết kế ở bên ngoài, trùng với màu giả xi măng như thế này, bằng gỗ nhưng giả xi măng. Và phía bên trong thì chúng ta cũng thiết kế được trùng màu không gian nội thất bên trong. Đấy là mỗi một bề mặt cửa lại theo được một tông màu khác nhau. Thì cái điểm này là một cái điểm rất là mạnh và nó giúp cho nội thất ở bên trong của chúng ta nó sẽ được cải thiện rất là nhiều, đẹp hơn, đồng bộ hơn. Đây các bạn nhìn thấy xem, toàn bộ cái không gian ở đây, đây là bàn làm việc này, đây là một cái không gian để có thể ngồi thư giãn xem tivi ở trong phòng ngủ này luôn. Thì các bạn thấy tất cả các cái bức vách ở đây thì cũng là gỗ công nghiệp, dưới sàn cũng là gỗ công nghiệp, cửa tủ cũng là gỗ công nghiệp, mặt bàn cũng là gỗ công nghiệp, 100% là gỗ công nghiệp. Vì sao người ta lại dùng gỗ công nghiệp nhiều như thế này? Chúng ta sẽ cùng vừa đi khám phá và chúng ta sẽ cùng tìm hiểu thêm xem. Đây là chúng ta sẽ có một cái bàn trang điểm. Ở đây hình như là đang hơi thiếu một cái ghế. Tôi nghĩ là sẽ phải có một cái ghế ở đây nữa, đẹp hơn. Đây, phòng ngủ ở đây. Ai chà chà, các bạn thấy sao ạ? Phòng ngủ với 3 hướng cửa sổ, có tầm view, tầm nhìn tuyệt vời luôn, đúng không ạ? Thực sự rất là ấn tượng, không quá cầu kỳ nhưng mà giữ được cái nét hiện đại và vẫn rất là sang trọng, thanh lịch. Đấy. Ở đây chúng ta lại tiếp tục có một cái khoảng không gian phòng tắm, có một cái bồn tắm. Đấy, ngôn ngữ vẫn rất là đơn giản, bằng giả xi măng, có tầm view, có cây cối xung quanh. Và ở đây đấy, các bạn thấy này, đa phần cái tông màu được sử dụng ở đây thì là những cái tông màu trung tính, màu xám của xi măng giống như thế này. Và ở đây chúng ta có toilet, chúng ta có phòng tắm đứng, vân vân. Và ở đây thì là cái tủ quần áo rồi. Đây, chúng ta có lối để đi vòng quanh cái phòng ngủ chính này. Qua những cái hình ảnh này thì các bạn đã thấy được là gỗ công nghiệp thực ra bây giờ được ứng dụng rất là nhiều. Đặc biệt là ở trong những cái căn hộ chung cư cao cấp này, rồi trong những cái căn penthouse giống như thế này. Thậm chí là ở biệt thự bây giờ cũng hoàn toàn có thể sử dụng cái loại vật liệu gỗ công nghiệp giống như thế này. Bởi vì nó có rất là nhiều những cái ưu điểm. Ưu điểm đầu tiên theo tôi nghĩ là cái loại vật liệu này thì thực sự là nó rất là thân thiện với môi trường. Chúng ta sẽ có cái nguồn cung rất là dồi dào. Các bạn thử nhìn xem. Đây là bê tông sơn giả đá. Đấy, sơn kiểu mài phủ. Còn đây thì là gỗ. Đấy, gỗ giả như là bê tông đấy. Giả như là giống như là bê tông mài. Và các bạn nhìn thấy xem, nhìn nó rất là tương đồng với nhau, đúng không ạ? Thì cái loại gỗ công nghiệp này bây giờ người ta rất là thích sử dụng nó, bởi vì giúp chúng ta gần như là không phải khai thác những cái loại gỗ lâu năm quý hiếm. Thứ hai nữa là những cái loại gỗ công nghiệp này thì nó rất là đa dạng về màu sắc, mẫu mã. Chúng ta có thể thoải mái sử dụng nó trong những cái thiết kế hiện đại giống như thế này, phối hợp nó với những cái tông màu sắc khác ở trong gia đình của mình. Đây, các bạn có thể nhìn thấy, đây cũng là gỗ. Đấy, bình thường thì đây, các bạn hãy nghe cái âm thanh nhé. Nó là gỗ thì sẽ phát ra những cái âm thanh giống như thế. Đấy. Và cái loại gỗ này đa dạng mẫu mã, có tới hàng nghìn chủng loại về màu sắc và cả cái vật liệu, cái bề mặt mà chúng ta nhìn thấy. Có thể là giả đá này, giả xi măng, rồi giả đủ các thể loại, giả sơn bóng, giả sơn mờ, giả cái gì giả được là bây giờ công nghệ này hoàn toàn có thể giả được hết. Đấy, còn giả gỗ thì chắc chắn rồi. Đây là phần mà giả sơn. Đấy, chúng ta sẽ thấy là sờ rất là mịn,
giả sơn. Đấy, thì những cái gỗ công nghiệp này các bạn thấy là nó được ứng dụng trong vật liệu nội thất rất là tốt, đúng không ạ? Và một cái điểm nữa cực kỳ thú vị đấy là gỗ công nghiệp này thì nó sẽ tiết kiệm cực kỳ tiết kiệm rất nhiều cho chúng ta về chi phí. Ví dụ các bạn hình dung là đây, những cái tấm đá giống như thế này, những tấm đá như thế này, giả đá như này, nếu mà chúng ta ốp bằng đá thật thì cái chi phí nó sẽ phải tầm gấp 10 lần so với dạng gỗ giả đá như thế này. Và cái hiệu ứng thị giác gần như là không có khác nhau nhiều. Đây, xin mời các bạn. Ở ngoài này thì chúng ta có một cái phòng để ngồi nghỉ ngơi xem tivi, nhưng bên này thì đây là một cái phòng ngủ nữa. Đấy. Và các bạn thấy sao? Ở đây chúng ta có một cái bức vách được làm cong ở hai bên. Thì cái điều này nếu mà ở gỗ tự nhiên thì sẽ cực kỳ khó. Nhưng ở đây thì chỉ đơn giản là chúng ta vẫn là xây bằng bê tông, xi măng như bình thường. Và sau đấy thì sẽ có những cái lớp giả gỗ giống như thế này, rất là mỏng. Chúng ta có thể uốn cong và ép nó vào, và sẽ mang lại cho chúng ta một cái hiệu ứng về thị giác không khác gì. Đây, các bạn hãy đoán xem đây là gì. Nếu nhìn bình thường thì chúng ta sẽ nghĩ đây là một cái cột trụ bằng bê tông, đúng không ạ? Đây, kể cả những cái đường ghép như thế này. Đấy, chúng ta sẽ nghĩ là đấy, nhưng thực ra nó là bằng gỗ ốp ở phía bên ngoài. Ở đây chúng ta lại tiếp tục có một cái khoảng không gian phòng tắm, phòng vệ sinh cũng rất là hiện đại theo đúng một gu. Khi mà bức vách màu này chúng ta cũng có thể lựa chọn được cái giải pháp về những cái đồ nội thất khác, tủ, bàn trang điểm này. Xong ở đây những cái kệ tủ để quần áo cũng đều có thể làm được đồng màu với cái bức vách này. Đấy, thì chúng ta sẽ có nhiều những cái sự lựa chọn tối ưu hơn. Đấy là một cái ưu điểm. Đấy, đây là phòng ngủ thứ hai. Đấy, thực sự là rộng quá, đúng không các bạn nhỉ? Bình thường thì một căn hộ chung cư của chúng ta khoảng tầm 150 m² là đã đủ cho một gia đình có thể thoải mái để sinh hoạt rồi. Thế mà ở đây cái căn penthouse này diện tích của nó lại lên tới gần 700 m², thì đúng là đi cũng bắt đầu mỏi chân rồi. Như vậy là Hoàng Đức đã dẫn quý vị, chúng ta đã cùng khám phá một vòng căn penthouse ở đây rồi. Cái căn penthouse thực sự là mang phong cách hiện đại và rất thú vị, đúng không ạ? Tuy nhiên thì cái điểm ấn tượng và điểm nhấn của tôi khi mà vào trong cái căn penthouse này thì thực sự nó là những cái vật liệu giống như thế này. Những vật liệu mà nhìn qua thì chúng ta tưởng là một cái bàn bếp bằng đá. Đấy, tuy nhiên thì nó là gỗ giả đá. Rồi tất cả những cái hệ thống lam ở trên trần đây, tất cả cũng là đều bằng những cái miếng gỗ công nghiệp. Nó sẽ làm cho cái bức vách rồi trần của chúng ta nó sẽ nhẹ hơn rất là nhiều, đảm bảo an toàn khi mà thiết kế hay thi công nhiều hơn. Với một cái công trình như thế này, các bạn thử đoán xem cái tổng chi phí của toàn bộ cái nội thất gỗ ở trong nhà, không tính những cái vật dụng đi rời như tủ lạnh, tivi vân vân, các bạn thử đoán xem cái con số nó là bao nhiêu với diện tích gần 700 m². Vâng, chỉ hơn 2 tỷ đồng. Chỉ hơn 2 tỷ đồng cho toàn bộ nội thất của căn nhà này. Thực sự là một con số mà chúng ta sẽ không thể tưởng tượng nổi. Nếu mà nó được làm bằng gỗ tự nhiên thì con số nó sẽ cao hơn rất nhiều lần. Chúng ta sử dụng và sống ở trong một cái ngôi nhà như thế này thì đối với những người trẻ như tôi thì tôi sẽ thích hơn. Nó nhẹ nhàng, nó gần gũi, nó tinh tế hơn. Tôi nghĩ là như vậy. Về độ bền thì những cái loại gỗ này bây giờ nó cũng lên được tới 20, 25 năm, 30 năm là chuyện bình thường. Đấy, mà trong cái khoảng thời gian đấy thì chúng ta hoàn toàn có thể thay đổi về màu sắc của các cái loại vật liệu này. Đấy, những cái cánh cửa tủ vân vân, cứ vài năm có thể thay một lần nếu mà chán cái màu sắc như thế. Hy vọng rằng là chương trình ngày hôm nay đã một phần nào đấy gửi tới được cho quý vị khán giả của Nhà To những góc nhìn ấn tượng. Và một điểm thú vị mà tôi muốn bật mí tới cho tất cả các quý vị khán giả Nhà To trước khi kết thúc chương trình ngày hôm nay, đấy là toàn bộ nội thất của căn nhà này thì đều được đích thân gia chủ, có thể gọi là của nhà trồng được, hay là đích thân gia chủ là người mà phân phối tất cả những cái loại vật liệu này, có thể gọi là ông trùm
trong ngành gỗ công nghiệp tại Việt Nam, ngành sản xuất và phân phối, rồi các giải pháp ứng dụng gỗ công nghiệp tại Việt Nam. Rất là thú vị đúng không ạ? Hy vọng là quý vị khán giả nhà To sẽ yêu thích chương trình ngày hôm nay, yêu thích căn penthouse này và yêu thích những thông tin mà Hoàng Đức đã gửi tới cho quý vị và các bạn. Và các bạn hãy nhớ đừng quên like, subscribe cũng như là chia sẻ video clip của nhà To. Chúng ta sẽ cùng nhau đi khám phá thêm nhiều những cái kiến trúc khác nhau, nhiều những cái phong cách thiết kế khác nhau, và mỗi công trình chắc chắn sẽ là một điều thú vị gửi đến cho quý vị khán giả. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình tiếp theo. Xin chào.